Bồ câu Sài Gòn trong cơn mưa. Nhìn từ cây lá giang nhà mình qua, mưa nặng hạt những con bồ câu nấp ở bên mái đanh nhà đối diện. Bồ nhà mình cũng đứng ở đó, nhưng chắc phải ống nhòm thì mới thấy cái chân đeo vòng của nó. Thực ra bọn nó ở đây thì muốn đuổi đi cũng không được. Đó, mình đang tia cái điện thoại mình để coi cái chân nhưng mà cũng không thể nào mà tia được. Em kia lang thang chắc đang thất tình. Khi nhìn thấy bên này có một cặp, trời ơi, ân ân ái ái. Cặp bồ câu mà cả nhà khen đẹp đây này. Bồ câu gì mà to như gà mái đẻ vậy? Nhiêu này các siêu đầu bếp phải lên một mâm. Tạm biệt cả nhà.